ngôi nhà sang trọng trị giá triệu tỷ của Lâm Canh Tân trở nên nổi tiếng. Với căn bếp khổng lồ và cách nấu nướng lành mạnh, anh là anh trai thứ 14 trong Bubu Trinh Sin, Yuenzue trong The Legend of Chu Cheo và thậm chí cả Sinh Chư trong bộ phim đình đám gần đây, Du Hành cùng Phượng Hoàng. Ngành công nghiệp trong nhiều năm, đóng nhiều vai trò kinh điển, Lâm Canh Tân thực sự là một nhân vật đặc biệt trong làng giải trí. Ở đời tư, anh ấy vui tính và hài hước, miệng có mùi như vùng Đông Bắc Trung Quốc, nhưng khi đóng phim, anh ấy lại cực kỳ nghiêm túc, đẹp trai như ý muốn. Lần này, trong bộ phim cổ trang Du Hành cùng Phượng Hoàng do Triệu Lệ Dĩnh hợp tác sản xuất, sự hiểu biết của các nhân vật rất tốt. Sức mạnh của các vị thần cổ đại là chống lại sức mạnh của một người chống lại luật pháp. Chỉ cần đúng thời điểm, công trình sẽ được cứu vớt. Trong vở kịch, anh ta có uy nghiêm nhìn ra mọi sinh vật, tự tin và có thể sử dụng một cách dễ dàng. Đặc biệt là vẻ đẹp tao nhã và dáng vẻ của một vị thần cổ xưa khi thi triển bùa chú đã khiến vô số người phấn khích và thốt lên rằng anh ta thật như vậy. Đẹp trai, Lâm Canh Tân tự nhận thức được vẻ đẹp trai của mình nên mới có một cái tên trên mạng đã được sử dụng gần chục năm, giấc mơ của 900 triệu cô gái. Mặc dù đây chỉ là một ID trò chơi xuất phát từ một trò đùa nhưng nó dần dần trở thành đồng nghĩa với sự bình thường của Lâm Canh Tân. Sau đó, anh ấy đã nói đùa rằng mình có chút vô liêm sỉ vào thời điểm đó. Meme không thu hút được nhiều người, nó đã được chấp nhận. Lâm Canh Tân thú vị như vậy có một thế giới nội tâm phong phú. Trong đoạn phim hậu trường của Du Hành cùng Phượng Hoàng, có cảnh Lâm Canh Tân hoàn thiện, ôm bó hoa, che mặt khóc một mình, thậm chí sau đó còn hú lên khóc lóc. Thực ra lý do để khóc cũng rất đơn giản. Tôi đã cùng đoàn làm phim, du ngoạn cùng Phượng Hoàng, ngày đêm chạy khắp nơi và đã có tình cảm với nhau, ở bên nhau mấy tháng. Về sau có thể sẽ không gặp lại, chứ đừng nói là năm nào. Hạ Nguyệt gặp lại, bọn họ liền trở thành người qua đường trong cuộc đời tôi. Thực sự là một loại cảm giác phức tạp, giống như lần trước khi anh tham gia chương trình Tạp Kỹ, những chuyến du hành mới. Mặc dù Lâm Canh Tân đã làm việc rất chăm chỉ nhưng lần đó anh đạp xe cùng bạn bè suốt 3 tiếng đồng hồ dưới làn gió buổi tối. Anh cảm thấy hạnh phúc hơn và lâu dài hơn. Mất tự do, cảm giác như lại được đi xe đạp đến trường khi còn nhỏ. Biệt thự riêng tư của Lâm Canh Tân như thế nào? Chúng ta hãy cùng xem những bức ảnh về ngôi nhà mà anh ấy chia sẻ trong số này. Biệt thự của Lâm Canh Tân rất nổi tiếng. Biệt thự riêng, Lâm Canh Tân rất thích chia sẻ cuộc sống của anh ấy. Khi mở tài khoản mạng xã hội của anh ấy, bạn luôn có thể nhìn thấy hàng loạt bức ảnh về cuộc sống gia đình của anh ấy. Anh ấy hiện đang sống ở Thượng Hải và có một biệt thự có sân. Phong cách hiện đại điển hình, phòng khách, phòng ăn, nhà bếp và ban công đều được kết nối với nhau, khiến nó trông rộng rãi và rộng rãi hơn. Sàn đá cẩm thạch màu xám nhạt kết hợp với thảm màu xám, đơn giản nhưng không hề đơn giản. Nhà của Lâm Canh Tân có một khoảng sân rộng rãi, cửa sổ lớn từ trần đến sàn trong phòng khách dẫn thẳng ra sân. Ánh nắng tràn vào khắp nền, tạo cảm giác nhịp nhàng trong không gian. Một chiếc ghế sofa chính bằng da màu xám được đặt cạnh cửa sổ, kết hợp với một chiếc ghế sofa module màu xanh đậm của Ford Rock, tạo điểm nhấn cho chiếc tủ bên màu xanh lam cạnh cửa sổ. Nó phức tạp và không phức tạp nhưng phù hợp với khí chất tài giỏi của Lâm Canh Tân. Bếp cực lớn, nơi đặc biệt nhất trong căn biệt thự này chính là căn bếp ngoại cỡ. Như đã đề cập trước đó, phòng khách và phòng ăn thông nhau, giúp cải thiện đáng kể cảm giác về không gian, đủ rộng để Lâm Canh Tân có thể thoải mái nấu nướng. Nấu, sao, tổng thể căn bếp có tông màu sáng và nhìn tổng thể thực sự tuyệt vời. Một bộ tủ màu be hình chữ U ngoại cỡ với sự di chuyển hợp lý và khả năng lưu trữ hoàn hảo nhiều dụng cụ nhà bếp khác nhau. Bên cạnh, giúp việc tiếp cận nguyên liệu dễ dàng hơn, mặt bàn của tủ được lát bằng đá cẩm thạch có hoa văn màu trắng. Nếu có vết dầu nào thì chỉ cần dùng khăn giấy lau sạch là có thể chống bám bẩn và sạch sẽ. Thích một căn bếp như thế này.
Đồ ăn ở đâu cũng chỉ là bát pháo hoa của con người. Lâm Canh Tân là người yêu thích nấu nướng, có rất nhiều nghiên cứu về nguyên liệu. Có thể nói, anh ấy là một người sành ăn, thực thụ. Anh ấy cũng thường xuyên khoe về quá trình nấu nướng và hình thức bên ngoài. Món ăn ngon, trình bày rất chân thực. Lâm Canh Tân rất khéo léo trong việc nấu thức ăn. Trong nồi có tiếng xèo xèo. Khi các nguyên liệu được xào nhẹ nhàng trong chảo dầu, mùi thơm dần dần lan tỏa. Khi nhiệt độ được kiểm soát, các nguyên liệu sẽ phát ra âm thanh tanh tách đầy lôi cuốn. Mỗi lần lật sẽ cám dỗ vị giác của bạn. Chiếc thìa trong tay anh đưa đi đưa lại trong nồi một cách nhẹ nhàng, khéo léo và tự nhiên. Gia vị đổ xuống một cách bình tĩnh, như thể anh đã quen với vị trí của chúng trong nồi. Đáy sâu của nồi phản ánh sự nhảy múa của ngọn lửa, như đang kể lại câu chuyện về món ngon huyền thoại này. Một lúc sau, mùi thơm dần lan tỏa trong bếp, thu hút những tâm hồn đói khát và vạch ra ảo giác thèm ăn ngay khi mở nắp. Làn khói bốc lên mang theo một mùi hương quyến rũ, như bị xua tan giữa màn đêm. Đói, các nguyên liệu được ngâm trong nước sốt và có độ óng ánh hơi lôi cuốn lúc này, không chỉ là sự thưởng thức của vị giác mà còn là sự thanh tẩy của tâm hồn. Sắp mở ra một bữa tiệc hương vị và hạnh phúc. Lâm Canh Tân, người cũng thích nấu ăn vì yêu thích ẩm thực, cũng đã mở một nhà hàng. Phong cách trang trí của nhà hàng cũng là phong cách hiện đại điển hình. Màu sắc tươi sáng và ánh đèn lộng lẫy mang lại cảm giác cao cấp cho tổng thể. Bởi vì thích đồ ăn nên tôi đã mở một nhà hàng và biến niềm đam mê của mình thành một công việc kinh doanh mà không công khai với công chúng. Việc này có lẽ chỉ có Lâm Canh Tân mới làm. Phòng ăn, trang trí của nhà hàng rất tinh tế và sang trọng. Trần nhà được khảm những chiếc đèn chùm tròn viền vàng. Ánh sáng chiếu qua những chiếc đèn chùm pha lê có một bầu không khí sang trọng tràn ngập trong không gian, khiến mọi người có cảm giác như đang ở trong một không gian xa hoa. Phòng tiệc quý phái, ngoài ra còn có một bộ đảo giữa nhà bếp và phòng ăn, được làm bằng đá cẩm thạch màu xám. Bề mặt nhẵn toát lên vẻ sáng bóng quý phái. Thiết kế của hòn đảo vừa thiết thực vừa mang tính thẩm mỹ, tạo thêm nét chuyển tiếp giữa nhà bếp và phòng ăn. Phòng ăn sang trọng và lịch sự, bàn ăn là tâm điểm của không gian này. Nó được làm bằng gỗ gụ màu nâu, có họa tiết và đường nét đơn giản, mượt mà, thiết kế tinh tế, toát lên bầu không khí quý phái và sang trọng. Khi màn đêm buông xuống, tôi tụ tập cùng những người bạn lâu năm, ánh đèn màu cam chiếu lên đồ ăn như được phủ một tấm lọc, tiếng cười nói cũng khiến quán càng thêm ám khói. Trưng bày, nhà của Lâm Canh Tân sưu tập nhiều đồ chơi thời thượng, về cơ bản được đặt trong tủ trưng bày trong phòng khách. Mỗi lưới trưng bày các hình vẽ ngoại vi khác nhau của các tác phẩm hoạt hình cổ điển. Cho dù đó là hình ảnh hoạt hình cổ điển hoài cổ và cổ điển hay một nhân vật hoạt hình hiện đại và hợp thời trang, những nhân vật này đều là những nhân vật yêu thích của Lâm Canh Tân và tạo thêm sự thú vị và cá tính cho môi trường gia đình. Kết luận, trên màn ảnh, Lâm Canh Tân mang đến cho mọi người khí chất như một tổng thống độc đoán, nhưng khi mở miệng, anh ấy bộc lộ tính cách thẳng thắn của những người Đông Bắc, đôi khi tự ái và có chút anh hùng, và sống tốt hơn bất kỳ ai trong vòng đó. Thư giãn và chân thực, niềm vui của một người như vậy tràn ra từ màn hình. Tôi hy vọng anh ấy luôn có thể thú vị như vậy và tiếp tục mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm hay hơn.